Chào buổi sáng, buổi trưa, buổi chiều và buổi tối anh em nhá. Nay chúng ta sẽ quay lại với chuyên mục tin nóng Forsaken nào. Thế hôm nay ta sẽ có những tin nóng hổi nào đây? Từ việc Genje được xác nhận sẽ là survival tiếp theo của Forsaken, tới drama cực căng về Mansiton của một deck, rồi cả việc Gesickin bị cho ra rìa trong khi admin Noli được thêm vào Forsaken. Cuối cùng là về drama của Skin Monsito Elliot. Toàn tin nguội thôi nên anh em xem đến cuối clip nha. Trước khi vào phần chính, tôi sẽ rất vui nếu anh em bỏ đúng 3 giây lướt xuống dưới video và click nhanh ngay một nút like và sub để ủng hộ mình. Than kiều những người anh em của tôi. Trước tiên, để mở màn cho video này, ta hãy nói về Genje. Survival mới đã được xác nhận sẽ được thêm vào Forsaken. Với những ai tối cổ chưa biết, Genje sẽ là một dạng survival lai tạp. Thế nó có nghĩa là gì? Nó có nghĩa rằng cô sẽ được phân loại vừa là Sentinel, vừa là support. Theo thông tin uy tín trên Forsaken Wiki, nguồn gốc của Genje là được dựa theo tài khoản thứ 3 từng được tạo ra trên Zablack. Vốn dĩ Genje là một tài khoản thử nghiệm được lập ra cùng với Gunje. Tài khoản thứ 2 từng được tạo ra của Zablack từ năm 2005. Còn trong cốt truyện của Forsaken, Genje là vợ của Gunje và hai người này có một quá khứ khá là phức tạp và rối rắm mà mình sẽ làm một video riêng để vắt sữa nếu anh em thích. Đã khá lâu rồi chúng ta chưa nghe tin gì về Genje, nhưng hiện tại có dấu hiệu rất rõ ràng rằng cô ấy sẽ là survival kế tiếp được thêm vào game. Thông tin này đến từ trailer gần đây nhất của Forsaken để công bố ra mắt bản update Chapter 2. Trailer đã thật sự được trau chuốt rất kỹ càng, nó được dựng cực kỳ đẹp mắt và chỉnh chu. Nhưng nếu anh em xem hết trailer và để ý kỹ phân cảnh cuối, thì bạn sẽ thấy một điều vô cùng bất ngờ. Một nhân vật đang cầm rìu, đứng trước cơ thể nằm gục của Veronica dưới đất, dường như đang chờ đợi một điều gì đó. Dựa trên trang phục và tạo hình, ta gần như có thể khẳng định đó chính là Genje. So sánh hình ảnh trong trailer với bản thiết kế chính thức của Genje trong Forsaken thì ta có thể thấy rất nhiều điểm tương đồng. Chi tiết cô cầm rìu càng củng cố hơn cho việc Genje đúng là Sentinel. Tôi dự đoán rằng cách để cô sở tân killer có thể sẽ là chém, đập hoặc ném rìu từ xa. Cảnh cuối trailer chính là gợi ý trực tiếp của dev rằng nhân vật tiếp theo sẽ là Genje, và điều đó khiến cộng đồng Forsaken cực kỳ phấn khích, dẫn đến hàng loạt cuộc thảo luận mong chờ sự xuất hiện của cô trong game. Tôi đang khá là mong vào animation giết đặc biệt và nhạc lát Mansiton phim riêng giữa Gunje và Genje đây. Dù sao thì bất kỳ nhân vật nào có sự liên kết trong cốt truyện Forsaken khi bước vào game, điều tối thiểu là phải có hai thứ đó rồi. Dù bản cập nhật Chapter 2 chỉ mới ra mắt gần đây, nhưng việc Genje đã được hé lộ khiến người chơi cực kỳ háo hức cho bản cập nhật tiếp theo. Đội dev đã làm rất tốt trong việc giữ lửa cho cộng đồng của mình. Với chất lượng cao của update lần này, ai cũng đang mong chờ rằng update Genje sẽ có chất lượng tương tự hoặc là vượt trội hơn. Vậy liệu có killer mới nào sẽ ra mắt cùng với survival mới Genje hay không? Sau khi trailer ra mắt, có khá nhiều người thắc mắc rằng liệu sẽ có một killer mới ra mắt cùng Genje hay không. Cho đến nay, dev vẫn chưa nhã hàng hay xác nhận cho ta biết rằng liệu sẽ có bất kỳ killer nào mới trong bản update tiếp theo hay không. Và trailer cũng chỉ giới thiệu một nhân vật duy nhất là Genje. Vì vậy, khả năng cao bản cập nhật kế tiếp sẽ chỉ có một nhân vật mới là Genje mà thôi. Tuy nhiên, cũng không loại trừ khả năng dev sẽ công bố killer mới sau vài tuần nữa. Dù sao thì bản update Chapter 2 mới ra mắt được vài ngày thôi. Đội dev có lẽ đang không muốn công bố mọi thứ cùng một lúc mà nhấp nhả hé lộ từng tí một để giữ độ nóng cho update kế tiếp. Mà nếu có killer mới thì có một vài người trong cộng đồng đoán rằng killer ra mắt cùng Genje có thể là Doombringer, vì nhân vật này đã được nhã hàng từ trước cả Noli và Anh Giờ. Dù vậy, hiện vẫn chưa có xác nhận chính thức nào từ phía bên đội dev. Nếu bạn có giả thuyết hay ý kiến gì về Genje hoặc killer có thể xuất hiện cùng cô ấy, hãy để lại bình luận cho mọi người cùng thảo luận nha. Tiếp theo ta sẽ đến với phần drama mới nhất trong cộng đồng Forsaken. Trong bản cập nhật mới,
đội dev đã làm lại skin Mansiton dành cho một X, và chính skin này gây ra một drama không hề nhỏ trong cộng đồng Forsaken. Đây là hình ảnh của skin mới sau khi đã được làm lại, anh em có thể thấy nó khác hẳn bản cũ, bản làm lại này theo hướng hiện đại và chi tiết hơn. Tuy nhiên, vấn đề không nằm ở chất lượng mà ở thiết kế. Khi Coconut, một trong những dev của game, đăng bài giới thiệu skin Mansiton làm lại của một X trên tờ Twitter, rất nhiều người đã ùa vào với vô số phản ứng tiêu cực, chê rằng skin Mansiton làm lại vừa xấu vừa rối mắt. Họ bảo rằng thiết kế skin có quá nhiều chi tiết dư thừa. Rất nhiều bình luận tiêu cực nhanh chóng tràn ngập dưới phần bình luận, và rồi tranh cãi nổ ra khắp tờ Twitter, chia cộng đồng Forsaken thành 3 phe, người bênh, kẻ chê và người không quan tâm vì họ còn chả đụng vào một dev bao giờ. Mặc dù ai cũng có quyền có ý kiến riêng về chất lượng skin mà họ phải bỏ công sức ra để cày, nhưng nhiều bình luận đã vượt mức pickleball, đến mức Coconut phải đăng bài nói về sự việc này. Coconut và Gap, đồng tác giả skin Mansiton, nói rằng họ vẫn rất tự hào về tác phẩm của mình tạo ra, và thực tế skin này đã được làm cực kỳ công phu và tốn rất nhiều công đoạn. Nói chung thì dù anh em có thích skin Mansiton làm lại của một X hay không, thì cũng không thể phủ nhận rằng các dev đã bỏ rất nhiều mồ hôi công sức để tạo ra nó. Vì vậy, thay vì chỉ trích và công kích, hãy tôn trọng công sức của người làm ra sản phẩm. Bạn không thích thì có thể chọn skin khác, thiếu gì skin đẹp của một X để sai mà phải không? Tôi thấy vì chúng ta đã chờ Mansiton làm lại của một X quá lâu rồi, nên đội dev chỉ đang cố gắng hết sức mình, tạo ra một thứ mới lạ để đáp lại sự kỳ vọng đó mà thôi. Kế tiếp ta sẽ có tin, skin Gacy sẽ không được thêm vào Forsaken. Trước đó, skin Admin Noli, một skin fanmade cực kỳ chi tiết của Sotashi, đã được thêm vào trong bản cập nhật Chapter 2 của game. Vì vậy, nhiều người thắc mắc rằng còn skin Gacy, một skin khác cũng lấy cảm hứng từ Manker Jatsit Ozimus dành cho Get 1337, đã biến đi đâu mất rồi. Điều đáng nói là skin này được làm chung với skin Admin Noli và gần như mọi thứ của skin đã hoàn thành rồi, nên việc nó bị loại bỏ của là một đáng tiếc lớn. Satoshi đã xác nhận rằng skin Gacy sẽ không được đưa vào game kể cả trong tương lai. Điều này khiến cộng đồng khá thất vọng. Dù vậy đi nữa thì việc skin Admin Noli đã được chính thức thêm vào Forsaken vẫn là một thành tựu lớn cho các nhà sáng tạo skin fanmade. Điều này mở ra nhiều cơ hội cho những skin fanmade thú vị và chi tiết khác cũng sẽ được thêm chính thức vào Forsaken. Còn về nguyên nhân skin Gacy bị loại bỏ thì có thể đến từ vấn đề tương thích model. Khác với các killer, các survival có hitbox và animation được tùy chỉnh nghiêm ngặt hơn, nên của model hình vuông đặc biệt của Gacy có thể gây lỗi nếu được mang vào trong Forsaken. Vì thế, cơ hội để Gacy xuất hiện trong tương lai là rất thấp. Tuy khá thất vọng, nhưng mất cái này ta lại có cái khác. Theo thông tin xác nhận từ Sotashi, thì có vẻ như anh đang phát triển một dự án skin khác cho Forsaken, mà nếu anh em biết đó là skin gì thì chắc khá là bất ngờ đấy. Skin Sotashi đang phát triển chính là skin Quadrant cho Gunzoe, một skin đáng mong chờ cho những anh em fan Manker rất đây. Hãy bình luận cho mình biết còn những skin fanmade nào khác mà các bạn thấy xứng đáng để đưa vào Forsaken nhé. I am Fire Jason. Kiki mama, Kiki mama, Kiki mama. Cuối cùng là tình hình về skin Monster Elliot, một tin vừa vui vừa buồn. Skin Monster Elliot là một skin collab với Pizza Game, mà ở đây bạn phải đạt thành tựu từ bên Pizza Game để nhận được skin bên Forsaken. Và vừa mới gần đây thôi tựa game đó đã bị Jabberlack gán nhãn 17+, khiến phần lớn người chơi, đa số là trẻ em, không thể truy cập vào game được nữa. Lượng người chơi thì giảm mạnh, còn doanh thu thì chạm đáy gần như bằng không. Vì vậy, nhà phát triển của Pizza Game đã quyết định phát hành nốt nội dung đang làm dở và tuyên bố sẽ ngừng dự án này và tập trung vào các dự án game khác. Khá là đáng tiếc, vì đội ngũ phát triển đã làm việc cực kỳ chăm chỉ để cúc ra một tựa game độc đáo thế này, nhưng rồi lại bị giới hạn bởi mấy cái quy định thiếu công bằng trên nền tảng Jabberlack. Từ sự việc đó, nhiều người bên cộng đồng Forsaken lo rằng điều này sẽ khiến skin Monster Elliot bị xóa khỏi game, vì đây là skin thành tựu, mà nếu game collab đã bị giới hạn độ tuổi truy cập, thì những người dưới 17 tuổi không thể nào cày để nhận skin được nữa. Nhưng may mắn thay là đội ngũ dev đã chọn cách xử lý vô cùng khôn ngoan và hợp lý. Thay vì xóa skin này, họ chuyển Monster Elliot thành skin có thể mua trong cửa hàng với giá 800. Như vậy, mọi người đều có thể sở hữu skin này, đặc biệt là những người chơi mới chưa từng có cơ hội lấy thành tựu. Ngoài ra, ai đã sở hữu sẵn thành tựu gốc rồi thì sẽ được tặng skin miễn phí. Tuy thế, một số người mong muốn có phiên bản đặc biệt cho những người đã có thành tựu từ trước, nhưng tôi thấy điều đó không cần thiết lắm. Vì dù sao thì đội dev hiện đang tập trung vào nhiều dự án thú vị hơn cho update kế tiếp rồi, nên đây là cách ổn và hợp tình hợp nghĩa nhất. Vậy đó là tất cả trong ngày hôm nay. Cảm ơn những bạn đã xem hết clip.
Sắp tới mình sẽ ra video hướng dẫn chơi Veronica, tiếp chơi và cách counter. Nếu anh em có hứng thú thì hãy tặng ngay cho mình một like và một sub để có động lực ra video nhanh nhá.